Music. Let's go. Hey. Hey. Ho. Bahama. Bahama mama. Hey. Qua cùng nhau em nói rằng nào có một mối tình trên đời hạnh phúc bằng mối tình chúng mình. Lời nói là mây trời xanh. Tôi quên em anh nói rằng chẳng thể đẹp nhất là đôi mình. Tròn kiếp chỉ có một mối tình. Lời nói là mây trời xanh. Hay quá. Ba hát một mâm ma. Chiều nay chúng số ma chắc khi ăn cơm gà. Ba hát ma. Ba hát ba mâm ma. Bà nào xấu hát. Ba nhóm nhạc gì vậy? Vô. Đang là nhóm gì vậy trời? Duyên khùng cái gì? Trời ơi. Các bạn ra hát liên khúc disco. Má ơi. Má này nè. Lại đi má. Lại đi. Nhóm mình sao là nhóm mình là nhóm người hát một câu mà sao mà vô duyên vậy? Tao đập đầu hết bây giờ đi. Nhóm mình là nhóm cây bóp đó, làm sao tới bà vô đó nha. Vô disco. Bà vô trước. Lên xe. Ba ha ma ma ma. Ngày qua thương nhau anh nói rằng nào có một mối tình trên đời hạnh phúc bằng mối tình chúng mình. Lời nói là mây trời xanh. Ngày xưa quen em anh nói rằng tròn thế đẹp nhất là đôi mình. Tròn kia chỉ có một mối tình. Lời nói là mây trời xanh. Rồi đến nay đã xa rời. Bây giờ nó hát xong tới em đi. Chị đi qua đi đứng đi. Nhóm này sao kỳ cục vậy trời. Bây giờ trời tới ơi. Chị hát rồi tới em rồi còn mà Lan hát nữa. Sao hát vậy xong nó vô được. Chị hát vậy sao ta vô. À dạ vậy chị hát cuối cùng cho. Ta mệt quá đi cô hát không được. Trời ơi cha được. Cha cha đi không? Nhỏ này nó quên bài rồi má ơi. Trời ơi. Sao mà chán má này. Tự nhiên ba chị em đổ lỗi cho tôi hết trơn vậy trời. Chứ mà hát vậy ai vô tao được cha. Hát vừa vừa thôi để cho người ta hát với. Rồi bây giờ có hát hay là không? Có, má nói vui má. Hát má này mà sao điệu quá trời. Hey. Em dấu yêu ơi, anh đang quay về 10 năm xa vắng. 10 năm xa vắng. Anh sẽ đưa em đi tìm một giấc mơ đời. Giấc mơ đời. 10 năm lạc loài, phải không em? 10 năm hận thù, chiều trong tim ta chót vong thân. Ta chót vong thân, mang túi hoa niên làm kiếp lưu đầy. Vô bóng ta ngã trên lưng đôi cỏ non. Gió hiên thoáng vi vu hàn lau xanh. Ngoài kia là đồng thơm hương lúa mới. Bên lưới che xanh ngả nghiêng hàng dừa. Và đây là dòng sông ta thương mến soi bóng trong đôi những ngày ấu thơ. Mấy ngày này mấy đứa tắt nhạc, tắt nhạc. Mấy đứa đi vô. Trời. Đi. Để ba tụi chị làm. Chị dành hỏi với Hương Nga ra đây. Trời ơi, là nhóm này không được hát luôn. Nhóm này không được hát luôn. Mấy đứa nãy rồi, giờ làm rồi. Không tôi chưa hát được quá trời, nói nào luôn. Quá trời mà mấy đứa làm quá cũng không hát được gì chưa. Đi vô đi mấy má. Dạ quý vị, được chấp nhận của gia đình chúng em đến để chia buồn với trong đám tang có đêm nay. Và mở đầu chương trình là quý vị nghe qua những ca khúc rất là dễ thương của bốn bà bóng nhỏ. Khoan. Và để liên tục chương trình với bốn anh em tụi em, xin gửi cho quý vị một liên khúc quê hương. Quê. Cha cha cha. Và trong lúc phục vụ có điều chi sơ sót rất mong gia đình anh Nguyễn tổ ba nó hải bốn nó được 400 rồi đó. Hãy subscribe.
thân. Còn chưa quên tiếng em chưa đi trên cỏ non, chưa từng nghe má cười tàn chân. Em chưa qua mấy khúc sông, chưa được nhìn dối dính chiều hương. Em chưa yêu ngoại thành thêm mà em chưa nghe trái tim mình đấu đồng. Thơ mẹ đời cha thương lắm như ruộng đời phù sa. Chứ thuộc cái gì? Thuộc nãy tôi hát rồi. Tại thấy em tội nghiệp, em ngồi em dòm á, chị mới hỏi em á. Con này hò được nè. Con nào hò? Em hò là con đó hò. À, em hò hả? Hò đừng gả con xa, sao để chim kêu dường hú, chứ chim kêu dường hú biết nhà má ở đâu. Từ con này được nè mấy bà. Đồng giang bầu